thì còn gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường rách sao cho thương. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha... thằng thổ cư thổ trạch thổ thần nơi phần đất này thì từ gia hộ chứng giám nam mô
tiền hiền tộc gia Lê Đức, ông bà tổ tiên nội ngoại cao tầng cổ cáo cổ cố cô cổ cố cáo cổ cố hiển hiển tổ khảo hiển tổ cô tộc gia Lê Đức quê quán tại thôn Cầu Nhí xã Điện An huyện Điện Bàn tỉnh Quảng Nam. Thì từ quá bán gia xứ này địa chứ này thì từ gia hộ chứ giám. Hôm nay ngày mùng 6 tháng 2 năm Đinh Dậu tại gia đường địa chỉ số 5 đường Lê Lai phường 3 quận Gò Vấp thành phố Hồ Chí Minh. Gia đình tang quyến hiền thê thân thị Huệ Hiếu Nam Lê Thân Vĩnh Lộc Lê Thân Vĩnh Phước, Lê Thân Vĩnh Bình, Lê Thân Vĩnh Thọ, Lê Đức Thọ, Hiếu Nữ Lê Thị Khánh Ngọc, Hiếu Túc Trương Mỹ Trân, Nguyễn Thị Kim Hải, Nguyễn Thị Hiền, Nguyễn Thị Thúy Hồng, Nghĩa Tuế, Nguyễn Kim Khôi, Nội Tôn Lê Đức Anh Khoa, Lê Ngọc Bảo Khanh, Lê Đức Anh, Lê Đức Anh Trung, Lê Đức Khải, Lê Minh Thư, Lê Nguyễn Minh Châu, Lê Ngọc Anh, Ngoại Tôn Nguyễn Lê Vĩnh Tường, Nguyễn Ngọc Bình, Minh Cố Tôn Nị Cát Bùi, Co Minh Bùi, con cháu đồng tề tụ về lại gia xứ này thiết lễ, nhập niệm phục vị sát thân của ông Lê Đức Lợi, sanh năm Mậu Dần 1938, hưởng thượng thọ 80 tuổi. Từ trần ngày mùng 5 tháng 2 năm Đinh Dậu, nguyện hồng ân tam báo, thần hoàng bổn cảnh ngũ phương ngũ tổ ngũ thần long thần đất đai thổ cư thổ trạch thổ thần thờ tự tại nhà tộc thuộc tỉnh Quảng Nam, xã Điện An, huyện Điện Bàn, thôn Câu Nhí. Nguyện ông bà tổ tiên quá vãng vào thành phố Hồ Chí Minh tại gia xứ này gia hộ cho con cháu thiết lễ nhập niệm sát thân của ông Lê Đức Thọ, nguyện chư vị gia hộ khi linh hồn ông xa rời khỏi thân xác này, theo ông bà tổ tiên về nơi an tịnh lợi. Nay duyên trần của ông đã mãn theo lực vô thường, giờ đây cũng sống mà linh hồn ông tỏ giác tánh khi nghe lời kinh tiếng kệ quy hướng về tam báo, quy hướng linh hồn ông tỏ giác tánh. Chiếc áo cũ rách này đã hư hoại, nguyện linh hồn ông tìm chiếc áo mới thân xác mới đẹp đẽ hơn, tốt đẹp hơn, thọ mạng dày lão hơn. Nguyện linh hồn ông khi nghe lời kinh tiếng niệm Phật mà nương về chốn lành chốn thiện, xa rồi hòa địa bà đồ yên nên ma ra gia bồ đề tát bỏ bà gia ma ta đó bà gia ma ca đô ni ca giáng tát bằng ra bậc giải thoát đăng na đạt bỏ nam mô tam kiết lạc đội mong ma địa bà đồ yên nên ta phật ra tung bà nam mô ra ra bấm đề đề ma bằng ra sa mê ta ma yên tát ra giải ta bà ha na ra bấm đề bằng ra ra giải ta bà ha na bà lê tâm yên ra giải ta bà ha nam mô ha ra ra na ra ra giải gia nam mô a di đà bà lo yên đa tu bà ra giả ta bà ha thân thiện lo bà ta bà ha tất ra tất ra một kỳ giả ta bà ma ha tất là giả ta bà ha giác kiết ra tất là giả ta bà ha ba đà ma yên tất là giả ta bà ha nó ra căn đi văn giả ra giả ta bà ha ma bà lê thân yên ra giả ta bà ha nam mô hắc ra đắc na ra giả gia nam mô a di đà bà lo yên đa tu bà ra giả ta bà ha ăn tất tiền đô mang ra ra ba sa giả ta bà ha ăn tất tiền đô mang ra ra ba sa giả ta bà ha ăn tất tiền đô mang ra ra ba sa giả ta bà khi nghe lời kinh tiếng kệ rồi nghe lời niệm Phật thần thức ông được ông bà tổ tiên tiếp rước về nơi an tịnh, linh hồn cũng tỏ giác tánh theo tổ tiên ông bà về nơi cõi tịnh. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam
Phật, Nam Mô A Di Đà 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 Phật, Nam Mô A Di Phật diệm tội chân ngôn.
đê ba đê ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta ba li ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta ba li ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta ba li ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta ba li ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta ba li ba đê cầu hà đê đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê chân lăng căng đê ta đà ra ni đê ni a ra đê tỳ lê đê đê ma ya đê để ta ba li ba đề cầu hoa đề đà ra ni đề ni a ra đề tỳ lê đề đề ma ya đề chân lăng căng đề ta ba ta nam ma bao này đa ba đề bát nam ba nhập ba la nhập ba la bát la ma ba ya a nam bộ già di lô ta nam ma bao này đa ba đề bát nam ba nhập ba la nhập ba la bát la ma ba ya ma bồ bồ minh tạng này chi bồ đào tử diệt bồ đào tử tạng bồ bồ tạp diệt đạo bồ ni diệt bồ đăng chi bồ đào đăng có bồ đề tam đó hiệp pháp nhã la mật đa cô ba la tăng hiện đệ bồ đề ta ba hiện đệ hiện đệ ba la hiện đệ ba la tăng hiện đệ bồ đề ta ba hiện đệ hiện đệ ba la hiện đệ ba la tăng hiện đệ bồ đề ta ba nam mô a di đà phật già đa ta già đa già đa thiệt già ta đa lâm đa ya yi ni ya ya na di đà ca lê ta ba nam mô a di đà phật già đa ta già đa già đa thiệt già ta yi ni đô ba tỳ a di đà ta ca lâm ba tỳ a di đà ta cha tôi lìa xa tôi bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời cha ơi một ngày mất cha con bơ vơ biết đi về đâu con gục đầu chỉ thấy đêm đen con gục đầu chỉ thấy đêm đen cha tôi lìa căn nhà này cha đi vào lòng đất sâu con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi cha ơi cha bỏ con trọn đời con mất cha thật rồi cha ơi cha bỏ con để đời con chọn kiếp mồ côi cha ơi cha bỏ con cuộc đời con mất cha thật rồi cha ơi cha bỏ con chọn đời con không còn thấy cha hiếu đạo vị sai thành lương thị
linh hồn ông sớm được quy tiền. Tam sái thành lương thí con cháu sinh thọ nhận tăng phục nguyện người mất sớm được siêu thoát con cháu còn tại thế bình yên lợi lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Có vợ nè, có vợ không, có để không? Vợ thì có để không? Quan dâu hiền rể quý đồng dân cúng nguyện vong linh ông Lê Đức Lợi lai phó chứng giám. Dương chi tình thì biên sai tam thiền thành công bán đức lời nhân. Nam mô tăng lương địa bồ tát mong tăng thiệu thình hương linh bắp mùi diêu văn tri trưởng thừa tam bảo lực gia trì thừa giá kim thời lai lâm. Dẫu giờ đây gia đình vợ hiền con thảo cháu ngoan dâu hiền rể quý hơn nữa đi đi giữa hơn nữa đi giờ hai bên đó con cháu đồng lễ nhị đi nước để cháu cũng... đây bữa cơm đạm bạc chất chứa đầy đủ lòng hiếu thảo lòng thành kính hương linh ơi đây ngọc giới đây lòng đây tình vợ chồng tình cha con tình ông cháu luôn thấm đậm về nơi an tình. Giờ đây vợ hiền con thảo cháu ngoan chung chăn chung gối chia sẻ một bùi đắng cay vui sướng gian khổ đều có nhau để lo mái ấm gia đình ấm em hạnh phúc chỗ các con từ thơ ấu thơ cho đến ngày các con lớn con nên về gia thất. Công lao của cha của mẹ ví như trời cao biển rộng mà đêm qua lại một đêm trôi qua lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan hy sinh suốt đời cho đàn con, cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau người đêm trắng đêm mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài bên mái tranh nghèo đầy tình thương, nhớ hoài hình bóng cha già cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời, mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Thành lời ơi cha hiền cha có hiểu
lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm mắt sâu thâm quầng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già cho con hơi ấm đêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Những ân tình con không biết sao để viết thành lời. Hỡi cha hiền, cha có hiểu, con thương cha nhiều lắm cha. Vong linh ơi đây ngọc giới đây
tình bà con huyết thông, tình cha con, tình ông cháu luôn thâm đậm trong tâm khảm. Đời này kiếp này khó có nhà phai. Hôm nay cụ ông đã quy tiên theo lực định vô thường. Giờ đây con trẻ cháu ngoan dâu hiền rể quý nội ngoại hai bên thành kính quỳ trước linh đài dâng lên cho cụ ông bữa cơm trưa đạm bạc. Với tất cả tấm lòng hiếu thảo và con cháu của ông đồng quỳ xin dâng cúng xá rồi dâng cơm mời cha mời ông thọ dùng. Biên ơn biên này cho ngon ăn nước kỳ nội. Thank you.
Con có được hình hài khỏe mạnh trọn vẹn đẹp đẽ
đầy đủ quỳ trước linh đài. Các con nguyện với cha rằng anh em chúng con, chị em chúng con sẽ thương yêu đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau, cùng chung tay phụng dưỡng mẹ già sớm hôm, để linh hồn cha được nhẹ nhàng thảnh thơi ra đi theo tổ tiên về nơi an tình. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Đây bữa cơm đạm bạc chắc chứa đầy đủ lòng hiếu thảo, lòng thành kính. Phong linh nơi đây ngọc giới đây, lòng đây tình bà con quyết thống, tình anh em, tình cô chú bác trong gia tộc, tình cha con, tình ông cháu, tình vợ chồng luôn thấm đậm trong tâm tham, đời này kiếp này khó có già phai. Hôm nay ông đã mãn phần nơi dương thế theo lực vô thường, quy hướng cùng gia tiên về nơi an tịnh. Giờ đây con trai con gái, con dâu con rể, cháu nội cháu ngoại đồng quỳ trước linh tiền, xin dâng lên cho phụ ông bữa cơm chiều đạm bạc. Rồi đứng lên dâng cơm mời cha hiền to dụng. Thank you.
đêm nay nghe gió lạnh, lòng còn nhớ đến cha như bao đêm vắng nhà, lòng luôn nhớ thương cha. Nhớ những dấu yêu thôi nào bên căn nhà ấm êm, và nhớ những đêm trăng về cha dắt con đi dạo chơi. Năm con lên 90 cùng với chiếc xe đạp xưa, cha đưa con đến trường bằng hơi ấm tình thương. Nhớ những hôm mưa lạnh, sợ con ướt run trên đường xa, và cha khẽ ôm con vào lòng bảo rằng sợ chi mưa gió. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm nuôi con lớn khôn. Cha ơi cha dấu yêu, con luôn thương nhớ cha. Cha ơi cha dấu yêu, trọn đời con vẫn nhớ. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm lớn khôn. Cha ơi con mãi nhớ đến cha, cha ơi con luôn nhớ thương cha. Lòng còn nhớ đến cha như bao đêm vắng nhà, lòng luôn nhớ thương cha. Nhớ những dấu yêu thôi nào bên căn nhà ấm êm, và nhớ những đêm trăng về cha dắt con đi dạo chơi. Năm con lên 90 cùng với chiếc xe đạp xưa, cha đưa con đến trường bằng hơi ấm tình thương. Nhớ những hôm mưa lạnh, sợ con ướt run trên đường xa, và cha khẽ ôm con vào lòng bảo rằng sợ chi mưa gió. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm nuôi con lớn khôn. Cha ơi cha dấu yêu, con luôn thương nhớ cha. Cha ơi cha dấu yêu, trọn đời con vẫn nhớ. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm con lớn khôn. Cha ơi con mãi nhớ đến cha, cha ơi con luôn nhớ thương cha. Thank you.
có ly bia đó, người nào cũng ly bia cho ông đi. Con cứ đừng uống nha con. Uống nội mà ông giận à. Đây đi, ông đi ngồi đây. Đây bữa cơm đạm bạc chất chứa đầy đủ lòng lòng hiếu thảo lòng lòng thành thành kính cha hiền ơi nội ơi đây ngọc dưới đây lòng đây tình cha con tình ông cháu luôn thấm đậm trong tâm khám cơ dâng cúng bữa cơm đạm bạc phải hai bên yêu sự được muôn đoàn toàn thể gia đình xá hai xá rồi dâng cơm dâng nước dâng tủ mời ông thọ dùng Ngang của cha con mãi ghi trong lòng, biết ơn không nhớ oan, biết tha thứ yêu thương. Những lời dạy của cha đừng sống chi vì tiền, sẽ luôn không có được một nghĩa tình anh em. Những lời dạy của cha sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều nhân cách trong cuộc sống mãi trọn đời không quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý, dù đời có phong ba, nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Thank you.
những lời dạy của cha, sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều nhân cách trong cuộc sống, mãi trọn đời không quên. Cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý dù đời có phong ba. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Diện tội thiếu kiên và diệm mô hồng liên. Nam mô Tăng Lương Địa Bồ Tát. Nam mô Tăng Lương Địa Bồ Tát. Nam mô Tăng Lương Người Diệu Văn Kỳ. Trường thừa tam báo đựng gia trị thử gia kim thời lai phó hội. Hương linh văn triệu, văn triệu thính lai lâm. Chuyên văn triệu thính mùi hương đã bén khói tỏa xa gần, con cháu chắc cũng năm năm có mấy ai được buông tròn. Lực vô thường đã định có sanh là phải có tử, sanh tử tử sanh là lẽ thường tình như. Đây bữa cơm đạm bạc chất chứa đầy đủ lòng hiếu thảo, lòng thành kính vong linh ơi, đây ngọc giới, đây lòng, đây tình cha con, tình anh em, tình bà con biết thuộc luôn thấm đậm trong tâm thám. Đời này kiếp này khó có nhà phai, hôm nay cụ ông đã mãn phần nơi dương thế. Giờ đây phận làm con, phận làm cháu cũng như phận làm em, tôn kính người anh, tôn kính người cha vừa mới quy tiên, người anh vừa mới quy tiên, một lòng tha thiết làm lễ tang cũng như giờ đây dâng cơm báo đáp thăm ân. Bữa cơm tuy có đơn sơ có đạm bạc, nhưng tấm lòng hiếu thảo con cháu cũng như em trai thành kính dâng cúng. Nguyện linh hồn ông nương nhờ thấy hương đại Bồ Tát, ca mấy hương đại Bồ Tát con cháu chấp lễ nhị bái vạn sanh nguyện hình cho con. Nam mô A Di Đà Phật, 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 Di đi đa thị ca lâm ta ya di ni ya ya ra di đa ca lệ ta ba nam mô a di đà phật ya ra ta ya ra ya ra di ca.
không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người hỡi đừng quên công cha như cáo đạo lộ gia đình thành kính sắm sửa một lòng thiếp cũng xà đa ban ni văn hộ hồng hộ luôn văn ta bà tuyên thụ tiên nhắn vô ngài đại bi tâm đà đá ni nam mô ấn ra đắc đa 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 dạ dạ nam mô a di đà bà lưu yên đế thương bát ra gia bồ đề tăng đó bà gia ma tăng đó bà gia
ma ga do ne ga ya ang ta ba ra ba do lo do lo ma sa ya de ma ba sa ya de da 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 di o lo lo ma na o lo lo e de da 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 tang de tang de do do bo de ya bo de ya bo ra ya bo ra ya yi de di ya na na kang de de sang de da ba ya ma na ta ba tang da ya ta ba ma. Kinh na lễ cha già nhị bái cũng như hôm nay đồng quan đưa thân xác ở đây thọ nhận để vợ hiền con trẻ cháu ngoan dâu hiền rể quý cùng anh em bà con trọn tình trọn nghĩa trọn hiếu trọn đạo. Con tàu giả quan
của ông Lê đứng lời thành tâm thiết lễ hồi hướng cho ông giờ đây đã giấu lông hoàng mà. Thank you.
Thank you.
ơn linh cha trong giờ phút tuyệt liên tôi cảm nhận hết trang nghiêm vui lòng thành kính của cả gia đình chúng con quỳ trước hương linh cha lòng như sức tỉnh lại sau những bàng hoàng bất khẩn khi cha trút hơi thở cuối cùng thì giờ đây trong lòng mỗi một chúng con chột lại trào dâng nỗi niềm thương xót vì sắp phải vĩnh biệt chia ly người cha người ông kính mến. Cha ơi, ngày mai thân xác yêu thương ấy sẽ mãi mãi không còn ở lại với chúng con rồi. Ân dưỡng cha ấm lòng cảm nặng biển trời vân không suốt mấy công lao dễ sanh thành ốp lạnh hoặc hồng hoặc nồng tơ tóc vững niềm chưa và tình yêu thương của cha đã ban cho con chúng con như trời như biển thế mà chúng con chưa đền đáp được bao điều lên non mới biết non cao nuôi con mới biết công lao cha già khi mà chúng con hiểu thấu công lớn sâu nặng của mẹ cha thì cha đã đi ra đi mãi mãi ôi làm sao nói được buồn ngùi tiếc thương khi mà cha suốt cả cuộc đời vì con vì cháu tất cả tình yêu thương ấm áp hiền hòa nồng nàn cha dành cho con cháu giờ đây đã ùa về với bao nỗi niềm tiếc thương chúng con suốt đời nghi tạ một lạy này con kính tình cha ân dưỡng dục muôn đời không thể xiết nhớ về cha khối hương lòng giả diết kính thương yêu người hồn hảo tại thiên hoa cha ơi lúc tuổi già sẽ bóng bên cha để sớm hơn chăm sóc nhưng cha cũng biết khó lòng cha vẫn thường động viên chúng con cố gắng lo toan để con cháu được no ấm bằng người thế mới biết trong cuộc đời này không ai thương cha bằng mẹ bằng cha mẹ cha nhận một đời bảo tố cho con được bình an chỉ biết mấy không dày thôi dẫu sức ngòn lực kiệt thế mà cha vẫn bình tâm tỉnh táo an nhiên bình thản trước lúc lâm chung cha vẫn muốn con cháu an lòng nên đi vào giấc ngủ không bao giờ tỉnh dậy cha ngồi từ đây con đâu nữa gọi lời cha yêu thương cha ơi trước giờ tiễn biệt chúng con cháu cúi đầu trước linh cữu xin lạy ta ơn cha đã đem cho chúng con thân xác bình thần hài và tình vui và nỗi buồn và trước nhân tình thế thái chúng con có được sự che chở ấm áp của cha có được niềm tin yêu để sống tình yêu thương của cha là ánh sáng soi tỏ trên bước đứng đường chúng con đi ngày mai cha đã đi rồi khi cha ra đời cha khóc mà mọi người đã cười bây giờ cha lìa đời cha mỉm cười mọi người lại khóc xin thời cha là một người chồng người cha người ông hết lòng thương yêu lo lắng cho vợ con cha là một người con hết lòng nhớ bổn tộc sống chăn hòa với mọi người làng xóm cha ơi cây trăm nhánh cây cùng một cội nước trăm khe nước chỉ một nguồn tất cả chúng con đã về đông đủ với cha thành trăm người dưới ánh hào quang chư Phật hồi hướng tâm tư đánh lễ chức từ bi đồng cầu cho hương linh cha được sớm vãng sanh về miền cực lạc nam mô tiếp dẫn đại sư A Di Đà Phật các con các cháu của cha của ông có mặt hôm nay chúng ta hãy một vài phút hướng về kính thưa các chư vị tiền bối trong gia tộc cũng như bạn bè thân hữu trong gia đình cũng như trong gia tộc ông Lê Đức Lợi là người con quê quán tại Điện An Điện Bàn tỉnh Quảng Nam đã. Ông sinh ra và lớn lên đã từng hoạt động cách mạng cũng có công với cách mạng giành giật lại non sông góp phần chút đất công sức vào đất nước hòa bình giờ đây ông đã theo lực vô thường trở về với gia tiên trở về với quê cũ là người dân luôn luôn chấp hành những gì đảng nhà nước đã giao phó
và đồng thời là người chồng, là người cha, là người ông, luôn tròn bổn phận trong gia đình, là một người công dân tốt, là một người bạn lối xóm hiền từ mà bà con luôn luôn nể trọng. Hôm nay ông đã vĩnh biệt cõi yêu trần. Trong giờ phút tiễn đưa linh cụ ông về nơi an nghỉ, thầy xin toàn thể bà con cô bác trong gia đình cũng như bạn bè tiễn đưa hãy thành kính hướng về quan tài, hướng về di ảnh của ông, tưởng niệm trong giây phút. Những bà con cô bác và cũng nguyện cầu linh hồn ông được nhẹ nhàng ra đi, được vui vẻ hoan hỷ theo tổ tiên về. Bồ Tát Diệu Năng Thù Thanh Tịnh Trai Hoàng Tát Độ Nhân Cầu Kim Chánh Đường Kiếp Nhật Lương Thằng Phò Linh Cứu Đến Nơi An Táng. Ai à thiệt sư ông á, ông mất công được nha, nghe ta làm bớt lần trước nha. Cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây. Tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vì như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên
những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thư vẽ, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút Thái Sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha.
giám hoàng bổn cảnh đất đai, long thần đất đai, thổ cư thổ trạch, thổ thần ngũ phương, ngũ thổ ngũ thần tại khu đất này. Thì Nam mô ngài tổng đốc sứ cai quản chư vị hương linh, tại nghĩa trang này quá vãng mộ phần gia hộ chứng giám. Nam mô chư vị tiến linh, chư vị hương linh, an nghỉ. Mời thỉnh ông bà tổ tiên nội ngoại tôn thân quá vãng cao tầng, tổ khảo cao tầng, tổ tỷ hiển, tổ khảo hiển, tổ cô hiển, tổ tỷ bà tổ cô tộc gia hộ, gia đình thân bằng quyến thuộc, con cháu nội ngoại của cụ ông Lê Đức Sinh, dâng nén tâm hương thiết lễ trai duyên, cáo trình thần hoàng bốn cảnh đất đai nơi đây. Chư vị nhận lễ gia hộ chứng giám, độ phóng linh cụ ông cũng được về. Nguyện ông ăn tam bảo thần hoàng bổn cảnh chư thiện thần, ông bà gia tiên nội ngoại của hương linh cùng tất cả bổn phần. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Ma bái thành tâm để gia hộ đi tâm đà ra ni nam mô hán ra ni tát đó tát bà tát bà ma ra ma e đi đà dừng cô lô cô lô yếm mầm đồ lô ba sa gia đế ma pha sa gia đế đà ra đà ra đi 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 tát phật ra gia gia ra gia ra ma pha ba ra mung đê lê ye tát đà ra sam phật ra sa lợi ba sa phật sam phật ra sa ba ha ba đà ba yên tát đà dạ ta ba ha na ra con đi bằng gia ra dạ ta ba ha ma ba lợi thắng nhất ra dạ ta ba ha năm ba yên đế ba la tăng yên đế bồ đề ta ba ha yên đế ba la tăng tam ra tam bạc ra hồng nam mô ta phật nam mô ta phật đắc tăng a đa phật lợi chỉ đề an tam ra tam bạc ra hồng nam mô tô đô Nam mô A Di Đà Phật. Con cháu thành kính hướng về linh tiền lễ tạ tam bái Nam mô A Di Đà Phật. Chư vị cai quán vong linh tại nơi đây, lễ cáo trình đã hoàn mãn. Vào lúc 11 giờ 5 phút gia đình xin an táng thân xác của ông Lê Đức Lợi tại phần đất này. Nguyện chư vị đã nhận lễ xong gia hộ chứng giám cho Nam mô A Di Đà Phật. Khi thành kính lễ tam bái. Các con trai Đức Lợi sớm theo ông bà tổ tiên về nơi cõi tình, đốt cắt tóc xả tan. Con trai nguyện tròn nghĩa tình tròn hiếu đạo, linh hồn ông cũng được vãng sanh về tịnh cảnh. Lại bốn chứng giám cho lòng thành của em trai mấy ngày qua về đây thắp hương tưởng niệm cũng như chia sẻ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cô Chính. Kêu bạn gì? Cô Chính là em gái của thương linh của ông. Giờ cũng xin đốt tàn xả bỏ của anh trai hoàn thị chính giám cho lễ thế cho mẹ đi. Cái đó của mẹ con hả? Lễ thế bốn lễ đi. Cô thì chút nữa tính sao? Con gái của ông ở Mỹ thì công việc thì ở xa xôi nên cũng giờ đây đối trước một phần xin đốt tàn xả bỏ cho vợ hoàn thị chính giám cho. Con gái cũng luôn thành kính hiếu thảo, dù ở phương xa cũng luôn thương thối, cũng nhớ về người cha vừa mới đi tiên để sống được làm sao số mệnh siêu khó. Nam mô đụng xuống để vô cái nó đụng xuống cục bực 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 một cánh long thần đất đai nơi đây, thổ cư thổ trạch thổ thần nơi đây, ông bà cô bác đất đai nơi đây, chư vị hương linh đang an nghỉ tại nghĩa trang này, tổ tiên ông bà của hương linh an táng phần thân xác của ông Lê Đức Lợi. Nguyện chư thiện thần gia hộ, nguyện long thần hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu ngày qua mọi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều ma quốc quyền quán thôn câu nhí xã Điện An huyện
huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, quyền quán cư trú Hồ Chí Minh, thành phố Gò Vấp, quận Đệ Tam, phường Lê Lai Lộ, cư gia số 5, phần đất chi mộ ương lên ông Lê Đức Lợi. Rồi lật qua lại chưa, không phải lần ba lần. Rồi để đó. Việt Nam Quốc với thôn Nguyên Quán, cư trú Hồ Chí Minh, thành phố Gò Vấp, quận Việt Nam Quốc, Nguyên Quán, Quảng Nam, tỉnh Điện Bàn, huyện Điện An, xã Cầu Nhí, thôn cư trú Hồ Chí Minh, thành phố Gò Vấp, quận Đệ Tam, phường Lê Lai Lộ, cư gia số 5, phần chi mộ ưởng linh cụ ông Lê Đức Lợi. Ơn cha như Thái Sơn cao bao tầng, ngoài tuy cương quyết mà lòng thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc soi tâm hồn dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết, lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che nắng trường, gió mưa xa gần, nắng mưa không sơn. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng yêu thương vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm trường. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn,
chiều lang thang mình tôi bước âm thầm. Đường về hôm nay đã vắng bóng cha, nhớ mãi ra người cha yêu xưa. Cha yêu ơi mình còn trong mưa, giờ mình ngồi đây lòng thương nhớ cha đã rời xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, ngọn ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu dù cuộc đời. Cha yêu ơi con nhớ không quên ngày đó, khi con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa ngọn